Đây là review Nhà Mình Đi Thôi. Đây là một cái concept nó rất là ok và tôi thấy nó rất là phù hợp với ngày Tết. Và cái điểm mạnh của bộ phim này nữa là nó nằm ở trong phần diễn viên. Tôi thấy dàn diễn viên ở trong phim này là tôi thấy là khá là ok. Đặc